Mến chào tất cả mọi người. Hôm nay em sẽ giới thiệu cho mọi người một con máy cắt cỏ BMC. Con này là 43cc lợi xăng. Nó máy mới luôn. Hàng này sản xuất ở Trung Quốc nha mọi người. Phụ kiện nó này đầy đủ hết này. Đi chắn cỏ này, bao chống nóng này, dây leo, ốc và đục tùng. Cái này là để pha nhớt theo tỷ lệ của nước ngoài chứ không Việt Nam đâu nhá. Không nên xài nữa. Đây là thùng của máy BMC. Sách hướng dẫn sử dụng kèm con dao. Bây giờ chắc khui ra rác đầy đủ ha. Đây là cần của máy. Mọi người lưu ý nha, cái đầu bò này, ở trong này nó có cặp nhông và 4 cái bạc đạn. Ở đây là con ốc để bơm mỡ của đầu bò này. Mình mua cái xe ranh hay ống tiêm á, mua là nhỏ thôi, là trích người mình nhá. Mở ốc này ra, bơm mỡ bò vô, mình bơm cho nó đầy. Khi nào đầy là tự động nó phun ngược lại. Bơm cho nó để nó bảo vệ cặp nhông cũng như là 4 cái bạc đạn đầu bò. Máy này rất là mạnh, xi lanh của nó là xi lanh 40mm. Trang bị động cơ là 43cc nha mọi người. Bây giờ em sẽ gắn cái bát vào trước này. Gắn bát ha. Ráp hờ vào thôi, đừng có xếp cứng. Định vị nhá. Đây, cái này là cái khóa lại cái bộ cần này, chống xoay đó. Mình không muốn xoay là mình siết cứng nó lại là không xoay nữa. Là mình phải cho nó đúng giữa, nó ôm vào cái thanh bát xe đèo. Định vị tốt rồi, mình siết cứng hơn. Ha. Sử dụng lục giác 5mm cho mọi người. Đi theo kèm máy là nó có lục giác phụ tùng luôn. Mình có thể bỏ ra mình tự xử lý được. Nếu mà các bác mua hàng online có thể tự xử lý vấn đề đấy được. Còn ở em dùng cây lục giác này nó dễ làm hơn. Đây, cái thùng này ra ha. Một đầu mới luôn. Dòng máy tầm trung, là giá tiền nó tầm trung, phân phối trung, hơn 2 triệu cái máy này thôi để cho mọi người sử dụng. Gõ Zalo chị Mai chứ anh điện thoại anh đang ấy là đang like rồi. BMC 430. Bố côn 2K. Xuất sắc luôn. Bây giờ sẽ lấy cùng cái này ra ha để lấy 4 con ốc. Cho mình kèm một lục giác 4 ly, một lục giác 5mm này. Mình phải định vị nhé, định vị 4 con là sẽ được xếp cứng. Mọi người mua hàng xin liên hệ qua số điện thoại 0974 644 973, Zalo, Facebook có đầy đủ cả. Em tên là Thắng mọi người. Mình định vị vào ha, định vị vào
đục trong này vô. Cây là mình sẽ xếp cứng lại ha. Rồi, nó gấp xong. Bây giờ mình sẽ gắn mấy cái đầu nối ở tay lái. Mình xoay nó lại này. Mình gắn luồn ống dây nằm đây ha. Ở đây là cái chống nóng này. Ở đây. Cái dây đeo vào trong, ra cái dây ga vào trong. Bộ nó rồi siết cái phần ba con ốc lên. Sử dụng lục giác 40 mm. Con này 4 con ốc này mình siết nó cân nhá, không cân là nó sẽ bị bể đó. Không cân vô mà mình cũng điều chỉnh. Cân không là mình nhìn độ hỏng của nó. Như hai con này nó siết hơi bị dư nhiều. Đấy là nó sẽ bị bể.
gắn chắn cỏ luôn thôi, gắn luôn nhé ha. Gắn chắn cỏ này, này cho xa xa này tí ha, quạt lá rồi này. Sản phẩm này là được bảo hành 1 năm bao lồn nòng hết nha mọi người. Gắn sao ăn cước anh biết chưa? Biết rồi không? Biết rồi, khỏi hướng dẫn nhé. Chỉ có ở trên đầu nó này, nó có một cái lỗ thôi. Cái lỗ này này, lỗ này là mình luồn cái vít vào, định vị lại để cái tháo được con ốc này. Nó vậy thôi. Tức là nhiều khi anh mở, dùng tiếp anh mở con ốc ra nó không ra, là mình chọc cái vít nhỏ vào đó, nó định vị lại. Là bắt đầu anh tháo mở xiết thì thoải mái được ra. Đó là cảm giác khi mình đặt đầu lên mình siết nó cứng á, thì mình sẽ phải làm như vậy. Cái xoay tới vậy này này, xoay từ từ ra. Thì khi nào nó đụng cái lỗ nó làm cái cốp cái là mình siết nó rồi, cứ vậy là siết thôi. Đây là dây đeo 2 lớp. Cân máy sử dụng nó cắt cỏ 25,4 cc này, 32 này, 41 này, 42. Đó, nhưng con này là 43 cc cho mọi người. 42,7 đấy, nhưng mà mình tính là nó là 43 cc chắc chắn đấy. Đây nó ghi hết tích xi lanh, trọng lượng thuộc kỹ thuật. Trọng lượng của con 430 là 8,1 kg, trọng lượng khô đó. Dung tích xi lanh là 42,7. Đó. 25,5 đây là con này. Đây 430. 430 là nó 41,7, tức là gần 42. Nó tính hết trong này cho mình rồi. Rồi các cái khoảng cách cắt cũng thì hướng dẫn thế này rất là kỹ này. Và tất cả là bằng tiếng Việt hết. Ok. Rồi, mình sẽ test máy ha. Châm xăng này, và cách khởi động này. Xăng này là mọi người nhớ hòa với nhớt nhé, pha nhớt rồi, pha cho nó đúng tỷ lệ. Thì theo lon nhớt thì sẽ có tỷ lệ riêng. Mọi người lưu ý một bình nhớt nó sẽ có tỷ lệ riêng như này. Nó chia là tỷ lệ 1/50 và tỷ lệ 1/25. 1/25 ấy thường thường là cái nhớt cắt thôn, ngày xưa mình hay xài là 3 nhớt thường. Còn nhớt bây giờ người ta sử dụng là nhớt chuyên dụng của nó là 1/50, tức là 1 lít xăng mình pha được 1 lít nhớt pha được 50 lít xăng. Và cái dòng cắt trôn thì nó 1 lít xăng pha được 25 1 lít nhớt pha được 25 lít xăng. Đó là cái tỷ lệ chia nó như vậy. Thì mình nó chia 25 nhưng thực chất mình xài là mình được 25, mình như 1/25 thì mình xài chỉ 1/20 thôi. Còn 1/50 á là mình xài 1/40 thôi. Tức 1 lít nhớt pha 40 lít xăng. Đó, còn cắt trôn là 1 lít nhớt pha 20 lít xăng. Máy lớn như khi người ta pha có 10 mấy lít xăng. Rồi ok, giờ mình tiến hành mình khởi động máy nhá. Cách là bơm xăng này. Bơm xăng lâu lâu một chút. Cái ga đây. Ga đây là mình bấm cái chốt bó xíu ga này. Chốt vào ga. Đó, nó tự động bóp ga cho mình ha. Rồi bắt đầu mình khởi động hất e lên. Nó ho tiếng mình đè em đúng không? Cần biết. Nhà sản xuất người ta căn đấy, người ta căn nó hơi bị dư xăng ấy, nên mình phải điều chỉnh lại xăng nhé, điều chỉnh con tốc độ cao đây này, để khi nào máy nó bốc được không.
nhất là 1 lít xăng. Còn nếu mà kỹ thì Roda cho nó là khoảng 2 lít xăng. Thì mình càng Roda, bước đầu tiên càng Roda càng lâu là càng tốt bấy nhiêu. Cứ để thằng Roda thôi. Ok. Giới thiệu cho mọi người con máy đó. Đây là mọi người mua hàng xin liên hệ số điện thoại 0974 644 973, gặp Thắng Maker Xích, địa chỉ cửa hàng Lắp 3 Sắp Lâm, huyện Xuân Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nha mọi người. Mọi người mua máy cắt cỏ thì sẽ có kèm theo ổ đói cước này, một cái buji sơ cua khi Roda nó chết. Rồi, cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha.